Xin chào các bạn. Một quốc gia với trữ lượng dầu mỏ lớn nhất thế giới, đáng lẽ người dân phải sống trong sự giàu có và thịnh vượng, nhưng họ lại rơi vào cảnh siêu lạm phát, đói nghèo và hàng triệu người phải rời bỏ quê hương. Đó chính là câu chuyện của Venezuela, siêu cường tài nguyên nhưng lại phải trải qua cơn ác mộng kinh tế khủng khiếp bậc nhất của thế giới hiện đại. Vậy chuyện gì đã xảy ra? Trong video ngày hôm nay, các bạn hãy cùng 5 phút thôi tìm hiểu nguyên nhân nhé. Nguồn tài nguyên khổng lồ. Cộng hòa Bolivar Venezuela là một quốc gia nằm ở phía bắc Nam Mỹ. Nó có vị trí địa lý chiến lược khi giáp biển Caribe ở phía bắc, Brazil ở phía nam, Guyana ở phía đông và Colombia ở phía tây. Với diện tích là 916.445 km², đất nước này sở hữu một trong những cảnh quan đa dạng nhất khu vực, bao gồm đồng bằng, cao nguyên, rừng nhiệt đới Amazon và dãy núi Andes. Thủ đô Caracas nằm ở vùng duyên hải phía Bắc, là trung tâm chính trị, kinh tế và văn hóa của quốc gia. Venezuela có đường bờ biển dài khoảng 2.800 km với nhiều cảng biển quan trọng như La Guaira và Puerto La Cruz, tạo nên điều kiện thuận lợi cho thương mại quốc tế, đặc biệt là xuất khẩu dầu mỏ. Về địa hình, lãnh thổ nước này được chia thành 4 khu vực chính. Đầu tiên là vùng núi phía Bắc, là phần mở rộng của dãy Andes, có đỉnh cao nhất là Pico Bolivar cao 4.979 m. Còn vùng đất thấp Maracaibo tập trung xung quanh hồ nước cùng tên. Trong khi tại trung tâm là vùng đồng bằng Llanos rộng lớn, có đất đai màu mỡ phù hợp cho nông nghiệp và chăn nuôi, nhưng thường xuyên bị ngập lụt trong mùa mưa. Nguyên nhân là do nguồn nước dồi dào từ sông Orinoco, dòng chảy quan trọng nhất cả nước với chiều dài 2.140 km. Cuối cùng là cao nguyên Guyana ở phía nam, đặc trưng bởi các ngọn núi lớn giống như mặt bàn. Tại đây còn có thác nước hùng vĩ Anzo cao 979 m, được xem là thác nước không bị gián đoạn cao nhất thế giới. Về khí hậu, Venezuela chủ yếu bị ảnh hưởng do địa hình và hướng gió. Nơi lạnh nhất nằm tại khu vực dãy núi phía Tây Bắc, với nhiệt độ được ghi nhận là âm 2 độ C. Ngược lại, phần nóng nhất của đất nước là ở bán đảo Paraguana và bán đảo Guariza, thường xuyên ghi nhận mức nhiệt hơn 38 độ C. Dọc theo các vùng ven biển và cao nguyên Guyana có nhiệt độ trung bình từ 11 đến 25 độ C, còn vùng trung tâm là khoảng 23 độ C. Sự đa dạng khí hậu và địa hình đã tạo điều kiện cho nông nghiệp, với các sản phẩm như cà phê, cacao và lúa gạo. Đây cũng là một trong 10 quốc gia có độ đa dạng sinh học nhất trên hành tinh. Trong số các loài động vật ở nước này, có tới 23% loài bò sát và 50% loài lưỡng cư thuộc nhóm động vật đặc hữu. Ngoài ra, còn có khoảng 38% trong số 21.000 loài thực vật được biết đến cũng chỉ có thể tìm thấy tại Venezuela. Chưa dừng lại ở đó, một trong những đặc điểm nổi bật của Venezuela là trữ lượng dầu mỏ lớn nhất thế giới. Theo ước tính của OPEC, nước này sở hữu khoảng 303,22 tỷ thùng, chiếm 19% tổng trữ lượng dầu mỏ toàn cầu. Chúng chủ yếu tập trung ở khu vực vành đai dầu mỏ Orinoco và vùng trũng Maracaibo cũng có trữ lượng đáng kể. Bên cạnh dầu mỏ, Venezuela còn có đáng kể trữ lượng khí đốt, niken, vàng, sắt, bauxit, đá vôi và kim cương, và việc khai thác khoáng sản ước tính chiếm khoảng 26% GDP. Trong đó, dầu mỏ chiếm đến 80% giá trị xuất khẩu, theo sau là sắt thép với giá trị xuất khẩu là 456 triệu đô la Mỹ, nhôm với 314 triệu và đồng với 131 triệu đô la Mỹ. Riêng với khí đốt tự nhiên thì quốc gia này có trữ lượng ước tính vào khoảng 5,7 nghìn tỷ mét khối, mà ở Tây bán cầu thì chỉ có Mỹ là có nhiều trữ lượng hơn. Dù vậy, họ vẫn chưa thể xuất khẩu khí đốt tự nhiên ra nền kinh tế toàn cầu, và sản lượng khai thác hiện nay chỉ đáp ứng nhu cầu tiêu thụ trong nước, đặc biệt là trong quá trình tinh chế dầu mỏ, sản xuất kim loại, hóa chất và nhựa. Năm 2009, Venezuela đã có kế hoạch xây dựng các nhà máy khí thiên nhiên hóa lỏng để chuyển đổi khí thiên nhiên, chủ yếu là metan, thành dạng lỏng cho dễ lưu trữ và xuất khẩu. Tuy nhiên đến nay vẫn chưa có dấu hiệu gì về việc khởi công xây dựng nhà máy này. Tuy có nguồn tài nguyên khoáng sản phong phú, nhưng hiện nay các vấn đề về môi trường đang là thách thức lớn đối với Venezuela. Một trong số đó là nạn phá rừng, đặc biệt là ở khu vực rừng Amazon và cao nguyên Guyana. Tình trạng này làm mất hơn 17% diện tích rừng trong vài thập kỷ qua, phá hủy môi trường sống của các loài động thực vật và gia tăng khí thải carbon. Ô nhiễm nguồn nước do chất thải từ khai thác khoáng sản, điển hình là thủy ngân, đã tàn phá các con sông lớn, ảnh hưởng đến sức khỏe cộng đồng và nguồn cá. Chẳng hạn như hồ Maracaibo là một trong những hồ lớn nhất Nam Mỹ, đang bị ô nhiễm nặng nề do dầu tràn và rác thải công nghiệp. Trong khi biến đổi khí hậu cũng là mối đe dọa nghiêm trọng, với mực nước biển ngày càng dâng cao đe dọa các thành phố ven biển.
Đi kèm với đó là các hiện tượng thời tiết cực đoan như hạn hán và lũ lụt. Để giải quyết các vấn đề địa lý, chính quyền nước này cần thực hiện các chính sách khai thác bền vững, bảo vệ rừng và đa dạng sinh học, đồng thời đầu tư vào năng lượng tái tạo để giảm phụ thuộc vào dầu mỏ. Tuy nhiên, với tình hình kinh tế và chính trị bất ổn, việc triển khai các giải pháp này vẫn còn nhiều khó khăn. Nhìn chung, địa lý của Venezuela mang lại nhiều tiềm năng kinh tế và chiến lược, nhưng sự quản lý yếu kém, phụ thuộc vào dầu mỏ và các vấn đề về môi trường đã làm hạn chế khả năng tận dụng lợi thế ấy, qua đó góp phần vào cuộc khủng hoảng toàn diện mà quốc gia này đang trải qua. Hơn nữa, vị trí của họ cũng mang lại cả lợi thế và thách thức về địa chính trị. Nằm gần các tuyến hàng hải quốc tế, Venezuela từng là trung tâm thương mại quan trọng ở Mỹ Latin. Tuy nhiên, căng thẳng với các nước láng giềng, đặc biệt là tranh chấp lãnh thổ với Guyana về vùng Essequibo đã làm phức tạp hóa quan hệ khu vực. Thời kỳ thịnh vượng nhất. Vào đầu thế kỷ 20, kinh tế Venezuela chủ yếu dựa vào nông nghiệp, với các sản phẩm chính như cà phê và cacao. Sau đó, việc phát hiện dầu mỏ Yumaque 1 gần hồ Maracaibo vào năm 1914 đã thay đổi hoàn toàn quỹ đạo kinh tế của quốc gia. Tiếp đó, vào năm 1922, vụ nổ giếng Barroso số 2 ở thành phố Cabimas đã thu hút sự chú ý của nhiều quốc gia trên thế giới, đánh dấu ngành công nghiệp sản xuất dầu mỏ ở nước này. Sau vụ nổ, hàng chục công ty nước ngoài đã mua lại những vùng lãnh thổ tại đây với hy vọng làm giàu. Chỉ sau 6 năm, đất nước này chính thức trở thành nước xuất khẩu dầu hàng đầu thế giới. Từ năm 1920 đến năm 1935, tỷ trọng xuất khẩu dầu trong tổng kim ngạch xuất khẩu tăng từ 1,9 lên 91,2%, trong khi sản xuất nông nghiệp suy giảm mạnh. Đây chính là hiện tượng căn bệnh Hà Lan trong kinh tế học, khi sự tăng trưởng của ngành dầu mỏ lại làm suy yếu các ngành kinh tế khác do đồng nội tệ tăng giá. Trước tình hình đó, chính phủ đã khởi xướng một ý tưởng có tên là gieo dầu. Theo đó, các nguồn thu nhập từ dầu mỏ sẽ được sử dụng để tái đầu tư vào các ngành công nghiệp có lợi khác và cơ sở hạ tầng. Tuy nhiên, ý tưởng đó có tác động rất hạn chế đến nền kinh tế. Do nhu cầu tăng bởi Thế chiến thứ hai nổ ra, khiến Venezuela tiếp tục tăng cường xuất khẩu dầu, với thị trường trọng điểm là Mỹ, khi đó đang là xưởng sản xuất vũ khí lớn nhất thế giới. Ước tính đến năm 1945, Venezuela đã tạo ra gần 1 triệu thùng dầu mỗi ngày. Còn các công ty dầu mỏ nước ngoài như Royal Dutch Shell và Standard Oil đang thống trị ngành dầu mỏ trong cả nước. Tuy nhiên sau đó, các luật mới đã được ban hành với việc chính phủ lấy 50% lợi nhuận từ các công ty, từ đây đánh dấu bước đầu trong việc tăng quyền kiểm soát đối với tài nguyên dầu mỏ. Thời kỳ này cũng chứng kiến sự phát triển của các ngành công nghiệp nặng như thép, nhôm và xi măng, cùng với việc khai thác các tài nguyên khác như quặng sắt, niken, than đá và bauxit. Đến giữa những năm 1950, các nước Trung Đông dần bắt đầu góp mặt vào thị trường dầu mỏ, làm xảy ra tình trạng cung vượt cầu và dẫn tới giá dầu giảm mạnh. Để ứng phó, Bộ trưởng dầu mỏ Juan Pablo Pérez Alfonso đã đề xuất với các nước Iran, Iraq, Ả Rập Xê Út và Coes thành lập OPEC, tức là tổ chức các nước xuất khẩu dầu mỏ vào năm 1960. Mục tiêu chính của họ là hợp tác với nhau để bình ổn giá dầu quốc tế. Đáng chú ý là vào năm 1973, các quốc gia thành viên OPEC đã quyết định tăng giá dầu lên gấp 4 lần và áp đặt lệnh cấm vận đối với các quốc gia ủng hộ Israel trong chiến tranh Yom Kippur. Giá dầu toàn cầu lúc đó đã tăng từ 3 đô la Mỹ trên một thùng lên gần 12 đô la Mỹ trên một thùng, và mức giá cao nhất được ghi nhận là tại thị trường Mỹ. Sự kiện này được gọi là cú sốc dầu mỏ đầu tiên. Ước tính giai đoạn từ 1972 đến 1974, doanh thu của chính phủ Venezuela đã tăng gấp 4 lần nhờ giá dầu tăng vọt. Tổng thống Carlos Andrés Pérez với kế hoạch Venezuela vĩ đại đã cam kết sử dụng lợi nhuận dầu để phát triển đất nước, giảm nghèo, tăng việc làm và đa dạng hóa nền kinh tế thông qua việc thay thế nhập khẩu, trợ cấp và thuế quan bảo hộ. Đến năm 1976, Công ty Dầu khí Quốc gia Venezuela được chính phủ thành lập đã chính thức quốc hữu hóa toàn bộ công ty dầu mỏ trong nước. Trong vòng 1/4 thế kỷ, doanh nghiệp này đã trở thành công ty lớn nhất ở trong khu vực Mỹ Latin và là công ty có lợi nhuận cao thứ 10 trên thế giới. Cũng trong giai đoạn ấy, việc khám phá ra các mỏ mới đã giúp trữ lượng dầu tăng từ 18 tỷ thùng lên hơn 80 tỷ thùng. Nhờ nguồn thu từ dầu mỏ mà GDP bình quân đầu người của Venezuela vào năm 1983 đạt 4.880 đô la Mỹ, cao hơn nhiều so với các quốc gia khác trong khu vực. Ví dụ như ở Brazil, mức bình quân chỉ là 1.113 đô la Mỹ, trong khi con số của Mỹ lúc này là 15.510 đô la Mỹ. Sự giàu có từ dầu mỏ đã thúc đẩy quá trình đô thị hóa nhanh chóng.
thủ đô Caracas trở thành một trung tâm hiện đại với các tòa nhà chọc trời, cơ sở hạ tầng tiên tiến và một tầng lớp trung lưu ngày càng lớn. Các thành phố như Maracaibo và Valencia cũng phát triển mạnh mẽ nhờ các hoạt động liên quan đến dầu mỏ. Chính phủ đã đầu tư hàng trăm tỷ đô từ nguồn thu dầu mỏ vào các chương trình xã hội, bao gồm giáo dục, y tế và nhà ở, giúp cải thiện tỷ lệ học sinh đến trường và giảm tỷ lệ mù chữ. Hệ thống trường học và bệnh viện công cũng được mở rộng. Nhờ vậy, Venezuela trở thành điểm đến hấp dẫn cho người nhập cư từ châu Âu và các nước láng giềng như Colombia. Điều này không chỉ cải thiện đời sống người dân mà còn củng cố sự ủng hộ cho chính quyền. Nhưng sự thịnh vượng của quốc gia này không kéo dài quá lâu. Vào đầu thập niên 1980, do nguồn cung dư nên giá dầu lại một lần nữa giảm mạnh. Từ mức đỉnh 35 đô trên một thùng vào năm 1980, giá dầu giảm xuống còn khoảng 10 đô la Mỹ trên một thùng vào năm 1986, làm giảm nghiêm trọng nguồn thu ngoại tệ. Ngân sách quốc gia thâm hụt, buộc chính phủ phải vay nợ nước ngoài để duy trì các chương trình phúc lợi. Đến năm 1988, Carlos Andrés Pérez tái đắc cử và thực hiện chương trình cải cách kinh tế bước ngoặt lớn nhằm tự do hóa nền kinh tế, cắt giảm chi tiêu công và phá giá đồng Bolivar. Những biện pháp này dẫn đến lạm phát tăng vọt và bất mãn xã hội. Đến năm 1989, các cuộc biểu tình bạo lực được gọi là Caracazo nổ ra ở thủ đô Caracas sau khi giá nguyên liệu và vận tải công cộng tăng. Chính quyền Tổng thống Pérez đã đình chỉ các quyền công dân và áp đặt thiết quân luật. Việc quân đội đàn áp cuộc nổi loạn đã khiến 277 người thiệt mạng và hơn 2.000 người bị thương, đánh dấu sự rạn nứt trong xã hội. Trong khi nền kinh tế tiếp tục phải đối mặt với lạm phát cao trong thập niên 1990, đỉnh điểm là vào năm 1996 với mức lạm phát 99,9%. Nhìn chung, dù từng đạt được sự thịnh vượng, nhưng nền kinh tế Venezuela đã bộc lộ những điểm yếu tiềm ẩn. Sự phụ thuộc quá mức vào dầu mỏ khiến các ngành kinh tế khác như nông nghiệp và công nghiệp chế tạo bị bỏ bê. Vào những năm 1970, nước này nhập khẩu tới 70% thực phẩm tiêu thụ, dù có điều kiện tự nhiên thuận lợi cho nông nghiệp. Tham nhũng cũng bắt đầu xuất hiện với các quan chức cấp cao bị cáo buộc biển thủ nguồn thu dầu mỏ. Ngoài ra, bất bình đẳng thu nhập vẫn tồn tại khi tầng lớp trung lưu và thượng lưu ở các thành phố lớn được hưởng lợi nhiều hơn so với người dân ở vùng nông thôn. Tóm lại, giai đoạn thế kỷ 20 là thời kỳ vàng son của Venezuela, với sự giàu có từ dầu mỏ và ổn định chính trị đã biến quốc gia này thành hình mẫu phát triển ở Nam Mỹ. Tuy nhiên, sự phụ thuộc vào một nguồn tài nguyên duy nhất và các vấn đề quản lý đã đặt nền móng cho những khủng hoảng sau này. Sự sụp đổ kinh tế. Vào năm 1999, Hugo Chavez chính thức nắm quyền đất nước. Ông khởi xướng chiến dịch mang tên Cách mạng Bolivia dựa trên chủ nghĩa xã hội thế kỷ 21 với mục tiêu phân phối lại tài sản và giảm bất bình đẳng thông qua kiểm soát nhà nước. Do giá dầu tăng mạnh trong giai đoạn đầu những năm 2000, đỉnh điểm mức giá lên tới 145,85 đô la Mỹ trên một thùng vào năm 2008. Nhờ đó mà Chavez có thể triển khai các chương trình xã hội nhằm cung cấp giáo dục, y tế và nhà ở miễn phí cho người nghèo. Những chính sách này ban đầu rất được ủng hộ bởi số đông dân chúng. Ông cũng quốc hữu hóa nhiều ngành công nghiệp chiến lược, bao gồm dầu mỏ, viễn thông và điện lực, đồng thời tăng kiểm soát nhà nước đối với kinh tế bằng cách trao đặc quyền kinh tế cho quân đội, như quyền kiểm soát các ngành công nghiệp và phân phối thực phẩm. Công ty dầu mỏ quốc gia, gọi tắt là PDVSA, đã trở thành công cụ chính trị, với hàng nghìn nhân viên bị sa thải vì không ủng hộ Chavez. Các vị trí lãnh đạo trước đây đều bị sa thải và thay vào đó là những người trung thành với vị tổng thống. Việc này đã dẫn đến cơ cấu công ty bị phân mảnh và không đủ công nhân để làm việc tại các giàn khoan. Hơn nữa, doanh nghiệp này đã bị buộc chi hàng tỷ đô la Mỹ cho các chương trình xã hội, làm suy giảm đầu tư vào cơ sở hạ tầng. Hậu quả là lượng dầu sản xuất được bị giảm từ 3,4 triệu thùng mỗi ngày năm 1998 xuống còn khoảng 1,2 triệu thùng mỗi ngày vào năm 2013. Chính phủ cũng áp đặt giá cố định cho các mặt hàng thiết yếu để bảo vệ người tiêu dùng, nhưng điều này lại khiến các doanh nghiệp không thể sản xuất có lãi, dẫn đến tình trạng khan hiếm hàng hóa. Kiểm soát tỷ giá hối đoái, kéo theo đó là việc tạo ra thị trường chợ đen, nơi đồng Bolivar mất giá nghiêm trọng, làm xói mòn sức mua của người dân. Để bù đắp thâm hụt ngân sách, chính phủ in tiền ồ ạt và gây ra lạm phát cao. Trong giai đoạn giá dầu cao từ năm 2004 đến năm 2014, Venezuela đã thu về hàng trăm tỷ đô và mức bình quân đầu người của nước này đã đạt đỉnh vào năm 2012 với 12.690 đô la Mỹ. Điều đáng nói là phần lớn chúng lại bị sử dụng sai mục đích hoặc thất thoát qua các dự án không hiệu quả và tham nhũng.
Theo Tổ chức Minh bạch Quốc tế, Venezuela thường xuyên xếp hạng trong số các quốc gia tham nhũng nhất thế giới. Một số nguồn tin đã báo cáo rằng Chavez đã thực hiện các khoản thanh toán trị giá gần 7 tỷ đô cho các nhà lãnh đạo nước ngoài mà không hề có các thủ tục pháp lý thông thường. Vì vậy, con số thống kê trên giấy có vẻ rất đẹp, nhưng trên thực tế, nền kinh tế Venezuela đã bắt đầu mục rỗng ở bên trong. Khi mà hàng triệu người dân không tiếp cận được hàng hóa thiết yếu, nạn tham nhũng và lạm dụng tài nguyên khiến tài sản tập trung vào tay giới cầm quyền, còn cơ sở sản xuất và công nghiệp trong nước thì suy yếu nghiêm trọng. Sau khi Hugo Chavez qua đời vào năm 2013, Nicolás Maduro kế nhiệm trong bối cảnh giá dầu giảm mạnh từ 107,78 đô la Mỹ trên một thùng cuối năm 2014 xuống mức thấp kỷ lục 45,89 đô la Mỹ trên một thùng đầu năm 2015. Điều này làm cho ngân sách nhà nước Venezuela bị thâm hụt nghiêm trọng. Thay vì cải cách kinh tế, chính phủ dưới thời Tổng thống Nicolás Maduro lại tiếp tục in tiền ồ ạt để bù đắp và đẩy lạm phát lên mức không thể kiểm soát được. Lúc này, Venezuela gần như đang bên bờ vực sụp đổ kinh tế. Trước tình hình đó, nước này buộc phải phụ thuộc vào các đồng minh như Nga, Trung Quốc và Iran. Trong giai đoạn từ năm 2007 tới 2014, Trung Quốc đã cung cấp nhiều khoản vay trị giá lên đến 63 tỷ đô. Nhưng Bắc Kinh đã giảm hỗ trợ từ năm 2016 do lo ngại về khả năng trả nợ. Hay Nga cũng tiếp tục hỗ trợ về mặt tài chính và quân sự nhưng không đủ để bù đắp thâm hụt. Cộng đồng quốc tế cũng bị chia rẽ trong việc ứng phó với khủng hoảng ở Venezuela. Trong đó, Mỹ và các nước phương Tây ủng hộ phe đối lập do Juan Guaido lãnh đạo, còn Nga, Trung Quốc và Cuba đứng về phía Tổng thống Nicolás Maduro. Các nỗ lực đối thoại do Na Uy và Nam Phi làm trung gian đã thất bại do sự thiếu tin tưởng giữa các bên. Thêm vào đó, các cuộc biểu tình lớn trong nước đã nổ ra. Ví dụ như vào năm 2014, các cuộc biểu tình được cho là khởi nguồn từ vụ cưỡng hiếp bất thành một sinh viên trong khuôn viên trường đại học ở San Cristobal. Sau đó, các vụ bắt giữ và sát hại sinh viên biểu tình đã khiến phong trào lan rộng ra toàn quốc và có sự tham gia của phe đối lập chính phủ. Ước tính có 9.286 cuộc biểu tình diễn ra vào năm 2014 và đây là con số cao nhất được ghi nhận ở Venezuela trong nhiều thập kỷ. Hậu quả là có 43 người tử vong, 5.285 người bị thương và 3.689 người bị bắt giam. Các cuộc biểu tình lớn tiếp theo là vào năm 2017, với khoảng 6 triệu người dân tham gia biểu tình trên khắp cả nước để yêu cầu Tổng thống Maduro từ chức. Các cuộc đụng độ làm cho 165 người tử vong, hơn 15.000 người bị thương và 4.848 người bị giam giữ. Sau cuộc bầu cử tổng thống năm 2018, Nicolás Maduro lại tiếp tục tái đắc cử. Lúc này không chỉ người dân trong nước mà cả cộng đồng quốc tế cũng coi đây là hành vi không công bằng. Điều này tiếp tục làm gia tăng các lệnh trừng phạt quốc tế từ Mỹ và EU, làm trầm trọng thêm khủng hoảng kinh tế. Từ năm 2017, các biện pháp này đã hạn chế Venezuela tiếp cận thị trường tài chính toàn cầu và xuất khẩu dầu mỏ, làm cho dự trữ ngoại tệ cạn kiệt. Đồng Bolivar Fuerte mất giá nhanh chóng trên thị trường chợ đen, nơi tỷ giá thực tế cao gấp hàng chục lần so với tỷ giá chính thức do Ngân hàng Trung ương Venezuela ấn định. Vào năm 2018, lạm phát vượt quá mức 1 triệu %, khiến đồng tiền của nước này gần như vô giá trị. Ví dụ một tờ 100.000 Bolivar Fuerte từng đủ mua thực phẩm cho cả gia đình, nhưng đến cuối năm 2018 chỉ mua được vài gram gạo. Đến cuối năm 2019, theo Quỹ tiền tệ quốc tế công bố, mức lạm phát của quốc gia này đạt đỉnh điểm với 19.910.000%, tất cả khiến Venezuela trở thành nền kinh tế khốn khổ nhất thế giới. Người dân tại đây hầu như không còn sử dụng đồng Bolivar cho các giao dịch lớn. Thay vào đó, họ chuyển sang dùng đồng đô la Mỹ, tiền điện tử như Bitcoin hoặc hàng hóa để trao đổi. Thậm chí các tờ tiền này còn được người dân sử dụng để làm đồ thủ công. Để cải thiện tình hình, vào năm 2018, chính phủ đã cho ra mắt đồng Bolivar Soberano và cắt bỏ 5 số 0 từ đồng tiền cũ. Nhưng siêu lạm phát vẫn tiếp diễn, khiến đồng tiền mới nhanh chóng mất giá. Cùng với đó thì mức GDP bình quân đầu người của nước này cũng lao dốc không phanh khi chạm đáy với 1.530 đô la Mỹ vào năm 2020. Đến năm 2021, Venezuela lại cắt bỏ 6 số 0 của đồng tiền nhưng cũng không giải quyết được gốc rễ vấn đề, nên đồng tiền vẫn mất giá nghiêm trọng. Kể từ khi Mỹ nới lỏng một số cấm vận với nước này vào năm 2023, lạm phát tại đây đã giảm đáng kể nhờ chi tiêu của chính phủ giảm và quá trình đô la hóa nền kinh tế được đẩy mạnh, từ đó giúp đồng nội tệ Bolivar được cải thiện phần nào. Vào năm ngoái, mức lạm phát của Venezuela là 49% và GDP cũng tăng lên 119,81 tỷ đô. Với dân số là 26.560.000 người thì mức bình quân đầu người là 4.510 đô la Mỹ.
Có thể thấy Venezuela quá phụ thuộc vào dầu mỏ, nhưng họ lại không biết cách tận dụng nguồn tài nguyên này. Đầu tiên, loại vàng đen mà nơi đây sở hữu là dầu thô rất nặng, có độ nhớt rất cao, đặc và không dễ chảy. Ngoài ra, hàm lượng lưu huỳnh cũng ở mức cao, do đó việc tinh chế gặp rất nhiều khó khăn. Kết quả là giá dầu phải đạt mức cao thì lợi nhuận mới đủ nhiều. Nhưng trong thời kỳ Tổng thống Hugo Chavez nắm quyền, ông đã áp dụng các chính sách sai lầm. Thay vì đầu tư vào công nghệ và cơ sở hạ tầng để tự chủ khả năng khai thác, nhà lãnh đạo lại sa thải hàng loạt nhân viên kinh nghiệm của công ty dầu mỏ quốc gia, làm suy yếu nghiêm trọng ngành công nghiệp chủ lực của đất nước. Hơn nữa, chính phủ Venezuela đã chi tiêu quá mức cho những chương trình xã hội, đồng thời ban hành các chính sách kinh doanh chặt chẽ, khiến doanh nghiệp nước ngoài không dám đầu tư. Tuy có thể giảm đói nghèo trong ngắn hạn, nhưng khi cấu trúc kinh tế không thay đổi, thì đây chỉ là giải pháp tạm bợ, và đến lúc giá dầu giảm, nền kinh tế của đất nước ngay lập tức lao dốc. Hiện nay, triển vọng phục hồi của Venezuela phụ thuộc vào 3 yếu tố chính. Thứ nhất là giá dầu thế giới cần duy trì ở mức cao, trên 80 đô trên một thùng để cung cấp nguồn thu ngân sách. Thứ hai, các chính sách cải cách kinh tế sâu rộng như tự do hóa thị trường và giảm tham nhũng là cần thiết để thu hút đầu tư nước ngoài và khôi phục sản xuất trong nước. Thứ ba, một giải pháp chính trị thông qua đối thoại giữa chính phủ và phe đối lập là điều kiện tiên quyết để dỡ bỏ cấm vận và tiếp nhận hỗ trợ quốc tế. Một số nhà kinh tế lạc quan dự đoán rằng nếu các cải cách được thực hiện, Venezuela có thể đạt tăng trưởng GDP từ 5 đến 7% mỗi năm từ năm 2026. Tuy nhiên, với tình trạng chính trị bế tắc và sự thiếu tin tưởng từ cộng đồng quốc tế, kịch bản này khó có thể trở thành hiện thực trong ngắn hạn. Tóm lại, sự phụ thuộc vào dầu mỏ, chính sách kinh tế sai lầm, tham nhũng và các lệnh cấm vận quốc tế đã đẩy Venezuela từ một quốc gia thịnh vượng vào một cuộc khủng hoảng kinh tế và chính trị toàn diện. Những yếu tố này không chỉ làm sụp đổ nền kinh tế mà còn gây ra sự chia rẽ sâu sắc trong xã hội. Khủng hoảng nhân đạo. Cuộc khủng hoảng kinh tế và chính trị ở Venezuela đã dẫn đến một thảm họa nhân đạo chưa từng có ở Tây Bán Cầu. Làn sóng di cư ồ ạt là biểu hiện rõ nét nhất khi có hơn 7,7 triệu người dân đã rời khỏi đất nước này kể từ năm 2014. Đây được xem là cuộc di cư lớn nhất trong lịch sử gần đây của Mỹ Latin và là một trong những cuộc khủng hoảng di rời lớn nhất thế giới. Trong đó có khoảng 6,5 triệu người đang sinh sống tại các quốc gia thuộc khu vực Nam Mỹ và vùng Caribe. Điều này đã gây áp lực lớn lên cơ sở hạ tầng và dịch vụ công của các quốc gia liên quan. Colombia đã thiết lập hành lang nhân đạo để hỗ trợ người di cư, nhưng nhiều người vẫn sống trong điều kiện tạm bợ, dễ bị bóc lột và bạo lực. Tính đến nay, ước tính trung bình mỗi ngày có khoảng 2.000 người dân rời bỏ quê hương của mình. Các nguyên nhân chính bao gồm nạn đói, thiếu thuốc men và bệnh tật gia tăng. Trẻ em là nhóm bị ảnh hưởng nặng nề nhất vì phải đối mặt với căng thẳng tâm lý nghiêm trọng do đói nghèo và bạo lực. Nhiều em phải bỏ học để làm việc hoặc tham gia các hoạt động phạm pháp, trong khi các trường học thiếu giáo viên và cơ sở vật chất. Các báo cáo khác cũng xác nhận rằng một số trẻ em dưới 18 tuổi phải bán dâm để sinh tồn. Tiếp theo là tình trạng mất an ninh lương thực. Vào năm 2024, có khoảng 15,8% dân số Venezuela, tương đương 4.196.480 người sống trong tình trạng thiếu lương thực ổn định. Đáng chú ý, tỷ lệ này đã duy trì ở mức trên 10% kể từ năm 2010 cho đến nay. Theo Human Rights Watch, có tới 5,1 triệu người dân nước này đang phải đối mặt với nạn đói trong năm 2024. Hơn 3,7 triệu người đang bị suy dinh dưỡng, trong đó 22% trẻ em dưới 5 tuổi bị suy dinh dưỡng mãn tính. Nhiều người dân phải lục lọi thùng rác để tìm thức ăn, và báo cáo cũng ghi nhận rằng nhiều trẻ em và người lớn phải bán dâm để có tiền mua thực phẩm. Chính sách kiểm soát giá cả và sự sụp đổ của sản xuất nông nghiệp trong nước khiến các kệ hàng siêu thị trống rỗng, trong khi giá thực phẩm ở chợ đen vượt xa khả năng chi trả của người dân. Hệ thống y tế Venezuela cũng gần như sụp đổ hoàn toàn. Thiếu thuốc men và thiết bị y tế khiến các bệnh có thể phòng ngừa như bạch cầu và chikungunya tái xuất hiện. Hàng nghìn bệnh nhân HIV/AIDS phát triển bệnh do không có thuốc kháng virus. Hầu hết các bệnh viện thiếu các loại thuốc cơ bản và tình trạng mất điện thường xuyên khiến việc duy trì hoạt động y tế trở nên bất khả thi. Đại dịch Covid-19 trước đó đã làm trầm trọng thêm tình hình khi các bệnh viện không đủ nguồn lực để đối phó. Ước tính cứ 3 bệnh nhân nhập viện công thì có một người tử vong do điều kiện tồi tệ. Tình trạng thiếu biện pháp tránh thai và dịch vụ chăm sóc sức khỏe sinh sản đã dẫn đến những thay đổi đáng lo ngại trong hành vi xã hội. Nhiều phụ nữ trẻ buộc phải triệt sản hoặc sử dụng các phương pháp tránh thai không an toàn do không đủ khả năng mua bao cao su hoặc thuốc tránh thai.
Bên cạnh đó, khủng hoảng kinh tế đã làm gia tăng tình trạng bạo lực và tội phạm. Từ giữa những năm 2000, đất nước này đã được xếp hạng là một trong những quốc gia bạo lực nhất thế giới. Đỉnh điểm là vào năm 2016 với 94 vụ trên 100.000 người và 1/4 trong số đó là do lực lượng an ninh thực hiện. Nó thường được thực hiện với danh nghĩa là tiêu diệt tội phạm, nhưng nhiều nạn nhân là dân thường vô tội. Vào năm 2023, con số này đã giảm xuống còn 24 vụ trên 100.000 người nhờ vào sự di cư của các tên tội phạm. Tuy nhiên, con số ấy vẫn cao hơn nhiều so với mức trung bình toàn cầu với khoảng 6 vụ trên 100.000 dân. Sau cuộc bầu cử tổng thống gây tranh cãi vào tháng 7 năm 2024, bạo lực chính trị vẫn tiếp tục gia tăng. Các cuộc biểu tình chống chính phủ của Nicolas Maduro dẫn đến đụng độ với lực lượng an ninh, với ít nhất 2.000 người bị bắt và hàng chục người thiệt mạng hoặc bị thương. Báo cáo của Liên Hợp Quốc năm 2024 đã chỉ trích các lực lượng an ninh của nước này việc sử dụng hơi cay, giam giữ tùy tiện, tra tấn và bạo lực tình dục để đàn áp biểu tình. Các băng đảng như Chen de Aragua tiếp tục hoạt động mạnh, kiểm soát các khu vực khai thác vàng, buôn lậu ma túy và tống tiền. Nhà tù La Pica ở bang Monagas từng bị băng đảng biến thành trung tâm tống tiền qua điện thoại, cho đến khi lực lượng an ninh giành lại quyền kiểm soát vào năm 2024. Mới đây, ngay khi lên nhậm chức, Tổng thống Mỹ Donald Trump đã ký một sắc lệnh hành pháp đối với nhiều băng đảng buôn ma túy và băng đảng xuyên quốc gia, trong đó băng đảng Chen de Aragua bị xem là một tổ chức khủng bố nước ngoài. Trên bình diện quốc tế, khủng hoảng Venezuela đã trở thành tâm điểm của các cuộc tranh luận chính trị. Các lệnh trừng phạt của Mỹ và Liên minh châu Âu nhằm gây áp lực lên chính quyền Maduro nhưng lại bị chỉ trích vì làm trầm trọng thêm khó khăn cho người dân, trong khi các nỗ lực hòa giải do Vatican và Liên minh các quốc gia Nam Mỹ đứng ra làm trung gian chưa đạt được kết quả đáng kể. Liên Hợp Quốc và các tổ chức phi chính phủ đã kêu gọi hỗ trợ nhân đạo khẩn cấp cho Venezuela. Tuy nhiên, việc tiếp cận viện trợ bị cản trở bởi sự kiểm soát chặt chẽ của chính phủ Maduro, vốn thường phủ nhận quy mô của khủng hoảng. Phe đối lập dẫn đầu bởi Juan Guaido đã kêu gọi mở các kênh viện trợ nhân đạo, nhưng căng thẳng chính trị khiến các nỗ lực này bị đình trệ. Như vậy, khủng hoảng nhân đạo ở Venezuela là hậu quả trực tiếp của sự sụp đổ kinh tế và sự bất ổn chính trị. Nếu không có các giải pháp toàn diện, bao gồm cải cách kinh tế, đối thoại chính trị và tăng cường viện trợ quốc tế, thảm họa này sẽ tiếp tục gây ra đau khổ cho hàng triệu người dân vô tội. Và trên đây là những thông tin về Venezuela vốn giàu tài nguyên nhưng vẫn nghèo mạt. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.